hôm nay là một bữa tiệc đặc biệt. Có rất nhiều những món ăn đặc sản được nấu và đãi bà con cô bác nơi này. Nhưng bữa tiệc này còn đặc biệt hơn cả, vì để đến đây ăn tiệc, bà con cô bác phải đi bằng đường sông. Và cả một cái xóm rộng lớn này, rất nhiều nhà, được bao quanh bởi những khu rừng ngập mặn. Vậy nên mỗi lần đi chợ là mỗi lần mình đi băng rừng, xuyên qua rừng mới tới được chợ xã. Đợt này thì Khoai ở đây tới mấy ngày lận, và Khoai cảm thấy rất may mắn khi mà được tham gia cái bữa tiệc này. Bà con cô bác cùng nhau nấu ăn rất vui, và cùng nhau ăn tiệc cũng sung không kém. Và vì clip này rất là dài tới 1 tiếng mấy đồng hồ lận, cho nên là Khoai cũng mong là mọi người sẽ đủ kiên nhẫn để mà ở đây ăn đám với Khoai. Chúc mọi người năm mới nhiều sức khỏe nữa nha. Qua mòn còn sông còn núi mình còn gặp nhau. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Sau lưng Khoai là Thím Sáu và mọi người chúng ta sẽ cùng nhau đi ra chợ. Chỗ này là một chỗ rất đặc biệt ở Cà Mau, giáp rừng và xung quanh không có đường đi bằng xe máy, nên chúng ta sẽ phải đi vỏ lãi để mà đi thẳng ra chợ mọi người ơi. Giờ thì thẳng tiến phía trước nha. Nhưng mà không có dễ dàng đi thẳng ra chợ một mạch đâu mọi người, tại ở đây lâu lâu mới có chiếc vỏ lãi ra chợ, nên á là mỗi lần đi là bà con cô bác gửi đồ nhiều lắm. Cái thím mà áo vàng ở trên bờ là thím Hai. Lát nữa thím Hai cũng sẽ qua bên nhà của thím Sáu để mà cùng nhau nấu ăn. Nhậu quá mà biểu không được. Em là tối bỏ lấy nước luôn đó. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau thẳng tiến, tất nhiên không phải là thẳng tiến ra chợ, mình sẽ thẳng tiến tới một cái dựa cua. Nơi đây là nơi mà người ta hay mua cua của bà con ở trong cái khu này. Khu này mọi người là chưa có đường cho xe máy chạy, cho nên là bà con ở đây muốn đi ra ngoài chợ xã thì mình sẽ phải đi vỏ lãi, đi đò. Cho nên là mỗi lần có một chuyến đò ra ngoài chợ thì sẽ ghé từng nhà để mà hỏi coi có ai muốn gửi mua đồ gì không, hay là có ai muốn chuyển cái gì đó ra chợ hay không. Ôi quá trời luôn nè. Dừa nè. Dừa này chắc bao hết rồi. Đây là dừa ha. Nó không nổi luôn. Trời ơi, đâu trời ơi, đầy luôn. Rồi sau khi xử lý xong vấn đề ở chỗ dựa cua thì mấy anh cũng sẽ xuất phát. Bà con cô bác mình thấy không, ở nhà này có tới 2 cái vỏ lãi luôn. Nguyên cái chỗ đậu vỏ lãi có mái che đồ đàng hoàng. Vỏ lãi giống như một phương tiện không thể thiếu ở nơi đây. Từ chỗ này mà ra ngoài chợ đi vỏ lãi kiểu cái máy truyền thống chạy chậm á, mất gần nửa tiếng. Còn mấy cái máy mà nhanh như vậy thì đi cỡ 10-15 phút là tới rồi mọi người. Ở đây thì bà con cô bác chủ yếu làm vuông cua nè, vuông tôm hoặc là vuông nuôi cá. Và bao quanh khu này chính là rừng đước, rừng mắm. Cho nên là Khoai rất là mê cái cảm giác mà mình mỗi lần đi chợ là mình phải đi xuyên qua một cái khu rừng dày đặc xanh mướt, rồi mình mới tới được chợ đông đúc. Hai bên là toàn là đước và mắm, cho nên là không khí buổi sáng rất là dễ chịu luôn. Đây cũng chính là lý do mà Khoai thích nơi đây, muốn vô trong chỗ này hoặc rời khỏi chỗ này mình phải đi xuyên qua một cánh rừng. Và nhìn thím Sáu Khoai mắc cười quá, tại thím Sáu ngồi từ đầu buổi tới cuối buổi là cứ chăm chú đọc đi đọc lại cái tờ giấy mấy cái nguyên liệu nấu ăn ngày hôm nay á, kiểu như là thím Sáu sợ bị sót á, nên cứ đọc tới đọc lui coi còn thiếu gì không. Giờ thì vỏ lãi của chúng ta đã bắt đầu đi ra ngoài cửa sông. Chỗ này là coi như là sông cái, sông lớn á, gần cửa biển. Xung quanh á đều là rừng hết nên là mọi người sẽ nhìn thấy rất ít nhà. Nhưng mà đi khoảng tầm 7-8 phút nữa thì nhiều ngôi nhà sẽ xuất hiện lưa thưa. Sau khi hết cái đoạn nhà này chúng ta sẽ tới được nơi để đi chợ. Giờ thì chúng ta đã tới được chợ xã, mọi người sẽ nhìn thấy nè. Có những cửa hàng, những bảng hiệu mặt tiền đường sông. Anh Tài anh đi lên trên dựa cá này rồi, lát nữa anh quay lại sau. Giờ thì mình sẽ đi thẳng qua bên chợ bên kia. Chỗ này chỉ là một cái chợ xã nhỏ nhỏ mọi người. Mình muốn đi từ sông lên trên bờ để đi chợ thì mình sẽ đậu nép vô trong cái bến nhà người ta, rồi mình đi chuyền qua mấy cái vỏ lãi, mấy cái ghe, rồi mình đi lên bờ. Và vì ngày mai mới là ngày đám chính cho nên hôm nay thím Bảy chỉ đi tới đây mua một ít cái nguyên liệu cần thiết trước. Còn những cái nguyên liệu mà ngày mai mới xài thì thím Bảy sẽ dặn mấy cái cô chủ dựa, mấy cái cô chủ rau củ quả nè, nhờ mấy cổ để dành giùm. Chứ nếu mà mình mua đem hết về nhà thì nhà không có đủ tủ lạnh để chứa, để tới ngày mai nó héo nó không còn ngon nữa. Thím Sáu, con hỏi cái rau này rau gì không? Đây đó. Đất con mình nó loại công vỏ ha. Muốn ấy thì mua, mình mua gói một bó vậy thì nó lạ phải không? Dạ. Cái rau xà lách này nhìn đặc biệt thiệt, cho nên là Khoai mới nói thím Sáu là thím Sáu ơi, hay là mình mua về mình thử không? Thím Sáu nói mình thử, đồng ý. Vậy là hai thím cháu quyết định là mua thêm cái rau này để chiều ăn cơm. Sao nó không biết gì cho ăn đi. Vậy
nó biết chứ trời dân ơi mà Em miền Tây mà, đâu phải đâu xa thôi đâu. ở Sài Gòn Đâu có. bánh tre đi. Ở xa xa kia thì anh Tài anh mua cho Khoai nguyên một cái bịch bắp sẵn luôn. Rồi bây giờ thì hầu như là chúng ta đã dặn dò đặt hàng xong xuôi. Giờ thì mình sẽ đi thẳng ra bến để mà lên lại vỏ lãi. Mình về nhà. đi từ đất nước này qua tới đất nước kia mà đi giỏi quá trời. Dạ, cũng là sở thích của con nên thành ra con đi con cũng không thấy mệt. Dạ. Con về luôn cô ơi. Dạ. Con cảm ơn cái chai nước nãy nhiều. Rồi. Dạ. Dữ trời. Xé nước luôn. Rồi bây giờ sống tới nè. Khoai. Bao nhiêu nữa nè. Củ khoai anh. Dạ. Tên kỳ không? Trưa này cô không có chở được luôn, buổi chiều em mới chở được. Giờ thì mấy cô trong nhà đang chùi lá để mà gói bánh. Dạ. Sáng giờ mình lấy lá ha. Trời ơi, đi lấy lá buổi chiều. Loại bộ lúc tê nặng giỏi. Dạ. Dạ nặng. Rau cải này cải nó lách loại lá nhỏ là ngon với thằng Phương này nó thấy nè. Con không biết nha, con chỉ gợi ý thôi nha. Người quyết định là thím Sáu. Chơi đi chung vậy không được đâu quyền nói thôi. Mua chung mà. Cái đổ thừa đi thấy không? Nó chiết nó cái gì đây? Nhiếp. Quên tiêu. Vậy nhiếp đúng rồi. Mình ăn bổ hơn cái này. Dạ. Hồi xưa giờ là con thích ăn cái xà lách mình nè. Rồi cái tết này nó ăn Nó có cái vị thơm thơm nhẫn mà ngon. Dạ. Ngon hơn cái này. Dạ, cái này nó lạc ha. Còn cái này là con mới thấy luôn. Cái này là ăn nó lên ký là ăn với thịt bò đồ này kia là. Ý là mình ăn là bị mập đó đúng không? Xà lách mà mập. Ủa? Chắc là thím nói là nó bổ, nó nhiều. Với thịt bò nó bổ. Đúng rồi, mình ăn không đâu có mập, ăn với thịt bò mập đúng rồi. Thôi giờ chảy xương lại để cái này cứng lắm hồi gói nó bị bể bánh. Giờ mình phơi nắng tự nhiên luôn ha. Mình phơi đó. Rồi quay cái đống lá chuối rồi Hên là hôm nay có nắng mọi người, nên là mấy cô mấy chị sẽ bắt đầu phơi lá chuối ở đây luôn. Chứ không có nắng thì là mình phải trụng nước sôi để hồi nữa chiều kịp gói bánh. Dạ. Nước cây nước á, cây nước Dạ. của mình bơm lên, nước mặn mà không phải dùng công an rồi ha. Dạ. Ở đây thì bà con chủ yếu xài nước giếng đào á, hoặc là nước mưa, chứ vẫn chưa có nước máy nha mọi người. Mình có ngâm trước không hay là mình đổ rửa mình do vậy sao mình nấu luôn? Do sao nấu luôn. Dạ. Hả? Mấy thím có ăn bánh chuối không nè? Chuối chiên. Ê, chú ơi, lửa con là cổ bóng như cổ ông vậy đó nha. Dạ. Ngồi có hai người ăn bánh. Dạ. Ngon. Cái bánh bột này nữa trong Cháu ơi, Bây giờ mình làm cậu Sáu vẫn có cái đòn phải không? Đòn kìm á hay đòn Bánh da lợn đây người ta làm dai, dẻo, bài thơm đậu xanh.
Thường người ta hấp bánh da lợn người ta có bôi dầu á, nên ăn sẽ cảm giác cái vị béo béo của dầu. Ai biết bây giờ sao? Rong là thuốc hạt dẻo. Trời ơi sao lọt vậy? Trời, chưa nhậu mà xỉn rồi. Ủa? Đang quay phim luôn. Không biết có dính không nữa. Giờ nãy giờ bắt nó heo lên rồi mới loại thôi. Anh Út, nãy giờ mấy bạn nói xấu anh quá trời. Nó điểm bự. Ui, con thiệt kìa. Xiên. Sao bự dữ vậy? 15 16 kg. Cân chưa? Kiểu nuôi nó còn lớn nữa đúng không anh? Anh Út ảnh cầm mấy con vịt qua để bán cho cô Sáu mà ảnh tiếc quá chừng, kiểu nuôi lâu ngày mến tay mến chân á. 5 kg 3. 5 kg 3. 5-6 kg con không ha? Trời ơi để ngang cái chắc cẳng vậy rồi vậy đó. Cũng 5 kg mấy luôn, 5 kg giác, 5 kg 1, 5 kg 2 vậy đó. Em uống dữ lắm á. Con này 48. Nè anh nuôi từ nào vậy? Mới 4 tháng rồi. 4 tháng mấy ngày. Mua cái vịt Mới 4 tháng mấy ngày. Sau khi mà cân xong 3 con vịt của anh Út thì mình sẽ tiếp tục cân 2 con gà của thím Hai. Xóm của mình là nằm cách biệt với đất liền. Dù nó vẫn là đất liền nhưng mà không có đường đi thuận tiện, cho nên là bà con cô bác ở đây muốn mua cái gì á thì thường sẽ mua trao đổi ở trong lối xóm trước, chừng nào thiếu mới đi chợ sau. Mấy ký gì hai? 2 con 5 kg 3. Trời đứng nắng rồi, lá chuối cũng bắt đầu héo héo, mấy chị sẽ xếp lại từng sắp để mà chúng ta cắt lá. Đố mọi người lá này sẽ làm món ăn gì? Lá này là đã xếp làm 2 lại rồi nè. Rồi cắt 2 đầu cho nó gọn. Để hồi mình gói cái bánh cho nó đều. Dạ. Cái này là mình không có cần phải lấy thước đo đâu mọi người. Quan trọng là kinh nghiệm của thím Chính nhìn rồi so bằng mắt thôi. Dạ. Này mình nấu trà rồi pha trà đá đường. Ở miền Tây là phải có một ca trà đá đường hoặc cà phê. Nguyên quýt không à, cà phê nhầm ngợm cái rồi uống những nước ngọt á. Dạ. Phích là phải phích bự bự ha. Lát nữa là pha rồi bắt đầu làm cái gì đó. Dạ. Sao vậy? Người ta làm đủ lượng người ta ăn rồi làm không ngon người ta thường nha. Rùng quá nghe nói về cái quýu luôn. Dạ. Đang làm đó bảo một cây đường đây đó là Đường ha. đường. Dạ. bỏ muối bọt đi. Rồi mấy cái dưa leo lăn dữ trời. Leo tính lấy ra ngoài ngọt ăn cơm nè. Nó chạy dữ. Nó lăn dữ rồi đó. Dạ. Đậu xanh đó là 200 g đường nữa đó. Bây giờ đậu thì phải đổ đường cho nó. Đậu xanh nhưng ngọt nhưng mà phải có một xíu mỡ hành cho thơm thơm ha. Sao? Dạ. Mỡ hành thơm rồi giờ mình bỏ nhân của mình vô. Nhưng mình ướp sẵn rồi nè. Mình cũng sên luôn. Nhìn nhân ngày hôm nay, mọi người chắc cũng đoán được món bánh mà chúng ta sẽ làm là gì đúng không? Ở miền Tây đám tiệc thì bà con cũng hay gói bánh trước cái bữa đãi. Thì ngày hôm nay mình sẽ cùng nhau gói bánh ít nhân đậu xanh và bánh ít nhân dừa. Đang cân lượng đây, 1 Dạ. kg dừa là 600 g đường. Ký dừa là 600 g đường. Đúng. Để cái chảo lên cái cân như nè, Để lên múc chảo tới cân, đâu. đúng rồi, múc cho vậy cho chính xác luôn. Dạ. Mình trộn đường với lại dừa cho nó thấm Cho vô. nó thấm vô. Cái này xào lâu lắm mà nửa tiếng. Xào cho khi nào nó trong luôn ha. Cho trong dẻo luôn. Dạ. Cô luôn chắc lại dính có đậu vô. Dạ. Rồi cho mấy người ở trước ấy lá rồi cái mần vịt rồi cái gói bánh này cho khỏe. Còn mẹ em nè. Chữ thề ha. Quay vô nè. Tôi không có nha, tôi mua khoảng không. Chết cha nhỏ. Cái số vậy? Cái sao không có sao? Gì mà hết hồn luôn á.
chết mẹ. Không được nha. Thêm sao? Về miền Tây mà thấy mấy chị em mấy cô gì mà hay bị liệu giống vậy, mọi người thông cảm nha. Do bị giật mình nên mới vậy thôi, chứ không phải mấy chị em mấy cô mấy gì cố ý đâu. Giờ nhưng bánh lách. Về bán về chọn con đi mà. Gần tới nhân rồi ngon nghèo. Dạ. Rồi dùng nhắc xuống vô là đổ đậu phộng. Đổ đại vô đi sao ơi. Đổ hết luôn hả gì? Đổ hết rồi. Đấy chụp dữ vậy. Nhiều quá. Nhiều lắm á. Bởi kia nè. Miền Tây mình là có đậu dừa. Thôi mày hái chú ha. Dạ. Bỏ vô cái mùi nó khác liền ha. Khác mình muốn ăn bánh ít này. Thơm ha. Mới có vô Winnie đậu phộng vô cái là nó giống như bánh ít nhưng không có nó chưa giống không. Cái này không phải đám dỗ mà chiều nay ăn tiệc bên Cồn. Chồng em không muốn đi chơi. 100 mà tao quên một cái mày chết. Mày cười. Đếm. Ta không nghe. Không, nhiều khi chưa quên mà quay qua nói vậy mới quên đó. Tao dám cho tới 100 mới nói nè. Rồi út đếm rồi chính xác nha. Mày làm trời thiếu viên nữa là đặt 100. 99. 200 đó. 199. Này lấy thịt heo luôn hả? Không Lấy sao. cái này mới mình làm lấy đi rồi mơi mình cái ngoại cái nữa. Bánh chè nước nào ngon nè. Bánh chè nướng hả? Trời đất ơi. Ăn bánh chè nữa rồi đứng Được rồi. cái dưới này được rồi. Ở kia mình hết 4 kg này. ủng hộ đi. Bánh chè thôi, ủng hộ. Đúng rồi tao có tiền trả đó. 700. Rồi mày cặp cái tuần mày đưa tiền đầu nó lên qua giùm hai luôn ai. Biết mà thấy không? Nào biết thang ngày xưa nè. Bây giờ có nhà đẳng là còn thôi, Ngọc không tấm tiếp nè. Mình mua con tí 4 kg thịt đi. Đây nè, Ủa, cái này mấy đứa học sinh hả? Là 7 kg đó, tôi tính không phải thịt là 4 kg là để môi mình làm ấy đó, còn chiều mình ăn học sinh đò đi mình đi nãy đó cho học sinh về đó. Nè, con cầm nước đó nha. Cái này thích lên đi. Dễ số luôn. Trong rừng có cái số nữa. Anh này là ảnh chủ của nguyên một cái ghe đồ tươi mọi người. Anh bán thịt bán đồ luôn. Sẵn bán thêm vé số để kiếm thêm thu nhập. Sao cái số đây? Cái số luôn. Cái vậy? Khoai. Dạ đúng rồi. Khoai là con đó. Ủa hồi mấy đứa nhỏ qua đi cha không? Chiều có đi học không? Nước đá được uống. Không biết mọi người có uống bia không nữa. Để chị hỏi ăn được không? Ở đây á mọi người là chưa có đường bộ, cho nên nó là cái đường trước nhà này cũng là một cái đường đất thôi. Nên là bà con ở đây muốn đi ra ngoài xã hoặc là đi ra nơi khác á, là phải dùng giỏ lãi, ghe xuồng để di chuyển. Mấy đứa nhỏ đi học thì cũng sẽ có một chiếc giỏ lãi lớn lớn như hồi nãy mọi người thấy á, sẽ tới mỗi buổi sáng sẽ tới từng nhà để rước mấy đứa nhỏ đi, rồi mỗi khi mà tan học về cũng sẽ tới từng nhà để trả mấy đứa nhỏ lại. Nên được một cái ha, vậy cũng hay, tại vì tới giờ tan học là tụi nhỏ phải về nhà, đâu có đi chơi la cà được, tại vì nếu mà không về nhà thì đâu có giỏ đâu về, phải tự mướn giỏ về thì lúc đó mắc quá. Thành ra là cũng hay, là một cái cách. Mấy đứa nhỏ ở đây chắc chắn là sẽ đi học rất đúng giờ và đi về cũng rất đúng giờ. Vậy ha? Khui đi. Khui nước mắm để bà con cô bác mình nấu đám. Đố mọi người vì sao chúng ta có nhiều nước mắm như vậy? Là nước mắm này sẽ đem tặng cho mỗi người tới đây ăn tiệc, mỗi người một chai đem về. Dạ. Nhắm đủ không con? 90 chai. Vậy giờ chi xếp tự nhiên mình làm. Đủ rồi đó. Giờ mình lấy ra mình nấu chứ. Mình nấu cái nào chè cao ngon hay lùng cao cái này. Đây là cổ cao, 5 người cổ cao. Là do cái cổ nó cao hơn nè. Cái loại lùng ngon hơn, cái này ngon.
Cái này ngon. Ngon. Thử đi không? Ở nhà là thím Sáu là hay ăn gì? Thím ăn cái kia không Cái ăn cái đệ này. nhị hả? Đệ nhị kia đó. Vậy thôi nay ăn thử cái này đi. Dạ. Lát nữa đi rồi. Để móc Để đi vào. chừng tàu về rồi thôi. Dạ. Mình ướp đường. Ướp đường. Ở dưới này con thấy có tỏi nữa ha. Tỏi nè, mình bị hồi nãy không có đồ đựng á. Dạ. Để bằm rồi phải để dưới luôn. Dạ. Rồi cái này bắt lên cái mình khìa. Dạ. Để miếng chảo gì mình khìa luôn. Dạ. Thật ra món thịt khìa này có một cái điểm chung với món thịt kho ba rọi là gia vị giống nhau lắm. Tỏi nè, đường, nước mắm ngon, hoặc là có thêm nước dừa tươi hoặc không cũng được. Nhưng mà khác với lại thịt kho rượu ở chỗ là món này khìa ít nước hơn. Và mình sẽ khìa lửa lớn một chút cho tới khi thịt chín và nó kẹo lại rồi mình giảm lửa. Rồi cái nước sốt nó sẽ sệt sệt, nó bám xung quanh thịt. Thịt cũng sẽ không quá mềm, quá rụt giống như thịt kho rượu, mà là nó vẫn còn cái độ săn chắc. Và khi ăn thì mình sẽ hay cắt mỏng ra hoặc là cắt nhỏ nhỏ ra để mà dồn bánh mì ăn cũng ngon, làm bì cuốn ăn cũng ngon, hay là ăn không với cơm ăn cũng ngon. Mình khìa cỡ nửa tiếng đồng hồ, 40 phút thì mọi người sẽ thấy mỡ của cái thịt bắt đầu nó tươm ra. Xong rồi đường, nước mắm nó kẹo lại, nó cũng lên màu, rồi thơm. Tỏi cũng thơm luôn. Đây. Nó vừa mới xích lại rồi nó dính đều lên mấy cục thịt về là xong. Cái này mình làm cũng để dành cho ngày mai luôn. Cái thịt khìa này là cho ngày mai luôn hả thím Bảy? Mai mình cuốn bì. Cuốn bì. Ổng đang là sơn máy của ổng. Mình phải cân đo đong đếm cho đủ lượng nữa ha. Để Dạ. thôi nhão dùng. Để trùng. Mọi người sẽ thấy nhà của bà con ở dưới Cà Mau, nhà ai cũng có nhiều khạp, nhiều lu trữ nước. Như ở đây nhà bếp có hai cái xô bự. Cái xô bự để chứa nước nấu. Dạ. Cái này. Xong bên đây nè mấy cái thao bự bự, mấy cái thùng xốp bự bự, cái bể bự bự cũng để chứa nước luôn. Cái bồn chứa nước. Dạ, cái bồn chứa bự bự. Nhiều khi nước mưa mình cũng có xài nước mưa đúng không? Nước mưa, mấy cái đó là nước mưa không á, cái này cũng nước mưa không á. Dạ. Ở Bến Tre con mà cái khu mà gần biển nước mặn á, người ta cũng chứa nước nhiều giống vậy. Bột sau khi mà nhồi xong, giờ mình sẽ bỏ vô chảo, mình xào cho nó chín. Lấy trùng. Dạ, cái này để lấy gáo trùng. Gáo trùng. Gáo trùng ha. Trong chảo có miếng dầu ăn rồi nha. Đúng. Thì cái này là gọi là 7 phần chín, 3 phần sống. Dạ. Chứ không phải nữa. Dạ. Nữa là có bát đó. Con thấy có nhiều người lấy trùng mà người ta không có xài dầu ăn luôn. Người ta khuấy quậy ở trên quậy nước là nó cũng chín cũng được luôn đúng cũng không? Được mà đều cái bánh nữa nó dính không ngon nha. Đứa đít nó hẻo đít cái là chết luôn đó. Có thêm được một cục đùi. Cái đất này còn xài chứ không phải đít bỏ đâu nha. Không, vậy là có thêm đùi kìa. Rồi bát thịt kia lại. Mình đổ ra đây, mình sắn nhỏ nhỏ ra cho nó mau khô, cho nó mau nguội ha. Cho nó mau nguội để hồi mình bắt bột cho dễ. Mình phải để với máy quạt thì cho nó ráo mau ráo thôi. Dạ. Không mà nói nghe là kệ đi, mình kết với khoai lang thang nữa thôi, đứng tùm lum nữa được rồi. Nghe sướng dữ trời. Nói rồi thôi là quên chứ không nhớ. Cái này ở ngoài nó héo mà ở trong nó còn lạnh như còn cứng. Thì kêu bỏ ra ngoài cái đường đi kìa, chỗ ấy kìa. Không có con nhà nồi không. Con hồi đó con gái con giỏi gì không biết mặn, từ con có chồng cho con ngu lục luôn mà biết con mặn bánh vẫn ăn mua. Ủa tự nhiên có chồng cái không làm nữa. Làm biết. Còn ở cha mẹ mấy ông bà già xưa rồi bày ra dữ lắm. Dạ. Mặn cái bằng đám là mặn từ sáng tới chiều đó không khô tay đó. Dạ. Mặn chồng nó không bắt mặn ngu gì mà. Ồ vậy là có chồng sướng luôn ha. Dạ. Làm biết anh mình không có thích ăn bánh. Ở đâu mua mẹ đi, mua mẹ đi. Không ăn cái mua hả? Khi mà làm bánh mọi người sẽ thấy có một cô đang bắt bột, rồi mình bỏ nhân vô. Sau khi mà nhân đã được bọc bột xong mình sẽ bỏ vô trong cái dĩa có dầu ăn này.
Dầu ăn sẽ giúp cho cái nhân của mình nó không có bị dính vô cái lá chuối. Xong rồi ai mà cuốn cái lá xong thì sẽ đưa vô. lấy miếng khác thôi mà. Cái gắt là biết sao nó giòn. Lá chưa kịp héo đúng không? Chưa kịp mà gói nó là tự nó bể lên. Dạ. Động lên. Mình phải làm cho nó héo lại bánh khéo không à. Bánh này thời xưa tới giờ không bỏ. Từ xưa nay. Bánh chợ cỡ nào nó cũng đâu bằng bánh này. Bánh chợ. Giờ mình xếp vô. Xếp vô, bây giờ đang xếp vô ý rồi. Ba cái. Gói bánh có cái lò này hấp sướng không cực. Mình nhét nhưng mà mình phải để ý cái đít nó chèn cho nó không bung. Cho nó đừng có bung ra. Dạ. Rồi chả cơm nha. Hồi nữa cái đợt kia cho con quay cái hất cái nữa nha. Không kịp luôn, hồi nãy thấy nhanh quá chừng nhanh. Bánh ít rất là dễ bung tại vì mình chỉ có một cái mối gài ở phía dưới đít bánh thôi chứ không có xài dây cột. Nên là mỗi lần mình chất vô sửng để hấp hoặc là mình lấy bánh ra sau khi hấp xong mất nhiều thời gian lắm. Nhưng mà thím Hai có một cách rất đặc biệt, chỉ cần vài giây thôi là cái bánh sẽ được lấy ra khỏi sửng liền. Nè coi làm bánh nè. Ủa? Thấy vậy? Thôi chứ phải làm lại một cái quá. Không kịp quay luôn. Thấy chưa? Tung chiều cái là bánh rớt xuống hết luôn. Quá xuất sắc. Hay thiệt. Nhờ có chiêu này mà thím Hai đã lấy được nguyên một cái mẻ bánh ít vừa mới hấp xong trong vòng có 1 giây. Mình phải học mới được để sau này mà nhà Khoai mà có nấu đám á, Khoai sẽ thử hất cái mẹt bánh ít giống vậy. Mà nhiều khi mình hất thì nó lại ra kết quả khác. Ăn cái đừng quay à. Đây. Dạ. Rồi thím Hai thử ha. Nhá đi. Trời ơi thì ăn lấy vị thôi, có ăn lấy vị đâu. Không thích cái nhân này. Thấy không? Chưa? Lấy bánh không? Chóc lóc chưa? Chóc lóc phải không? Ngon Dạ. không? Em muốn ăn được không? Ăn Phương ơi, ăn cái. Dạ. Thím Hai ăn trước đi. Nóng quá hả? Từ từ. Ngon. Bột vừa dai. Kéo không đứt nữa. Kéo không đứt. Rồi nhân thì ngọt đậm đà. Có mùi. Rồi đậu phộng qua đi. Ngon không? Có đủ không? Ngon nha. Nó quay tao đang ăn nó quay đó mày mốt. Mặt đỏ gì mắc cãi làm sao? Bởi tao nói hấp bánh này tao đỡ rồi còn giá quyết định người ta mua. Hỏi cái ra là tao mở cái lò này tao hấp thôi chứ không nói gì chứ. Ở đây đẳng tám là có cái lò mà xài có cái lò. Ngon. Mua vậy thì nó ngon à. Nhưng xuất sắc không? Nhưng đậm đặc ha. Nhưng mấy điểm? 10 điểm 7 làm. 7 là đỡ rồi bộ. 7 làm mà. Không nhưng ngon thì chứ. Là mình khen để người ta khen cái gì. Nhân dừa, đậu phộng béo béo thơm thơm, mùi vani. Da đậm đà chưa? Dạ, cái bột á thì nó dai dai sực sực. Con cái đó, nó tỉ dữ không? Dạ cũng có. Thường là đám dỗ hay gói lắm. Dạ. Mà mỗi người làm khác nhau, không ai giống ai nha. Dạ. Lao cho nó khô ha, nó đỡ bị thiêu bánh. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đâm tỏi trong cái nồi này. Ở miền Tây á, nhiều khi á, không có cần cối đâu mọi người. Đâm vô trong cái nồi trực tiếp luôn, đỡ phải dơ thành cái cối nữa. Mình đâm tỏi về để mà mình làm một món ăn để đãi mấy cô mấy chú chiều nay. Món đó liên quan tới 2 con gà mà hồi sáng mua của thím Hai. Món này thì đơn giản lắm, chỉ cần một con gà ta thiệt ngon, tỏi với lại nước mắm. Nước mắm thì Khoai không biết mấy chị thêm nhiêu nữa, thấy chị cứ đổ nhích nhích cho tới khi nào mà cảm thấy đủ là đủ. Chị Ngọc sẽ dằn vô thêm cỡ 2 muỗng đường, rồi mình thêm xíu tiêu nữa, trộn đều lên, bắt lên bếp là xong. Có mài cái gì đó vậy đó. Ngon ha. Dạ. Đây là nuôi chắc lượng luôn ngon luôn đó. Dẻo lên ha. Để ra được. Cho nó mặn ngon chút. Ngon hả? Dạ. Vịt xiêm mà nó cỡ này như thịt trâu. Thịt gì? Ngon ha. Vịt này ngon ha. Dạ. Rồi vịt. Đó mình cắt vịt mình xào Dạ. ăn nè. Đu à. Hết hồn, hết vía. Ngon quá ha. Dạ.
ốp nấu giả cày. Dạ. Này cái cay. Cà ri ha. Một cà ri. 2 bịch luôn bây giờ chừng nào rồi. Mình lấy cái nước thôi. Cái nước thôi. Còn cái hộp á thì để ngày mai mình làm nước mắm thấm. Dạ. Có thể vừa. Nấu cái này nè là không có ớt ngọt. Dạ. Mình trộn mình giá thì đến hơi cái tay cần hực. Về đi, chiều đó tao dư thịt ta. Cái giá bự quá đi vô bọc. Không vừa ha. Dạ. Đi viết ở đâu mà tao không biết chừng nghe nói cái tên này. Tôi nhớ nhỏ cháu được hồn dữ nè. Sáu báu này mình làm gì sao? Hầm chiều mình đang hầm vịt đó, lấy cổ lấy cánh này rồi chặt hầm chiều với Dạ. gà hấp nước mắm này nè ăn chiều. Dạ dạ. Cái như là có nhậu rồi nữa bánh chè nước. Nè sao bỏ hết cái bọc đây đổ bọc nước cột dục đây chút nữa. Đổ nước đầy bọc rồi. Đổ nước vô mà chính cột lại chính ngắt nè. Là chút lạ lặt nha, phải có cái mẹo. Dạ. Mọi người sẽ thấy cải sáu báu á, Thím Bảy sẽ cột vô cái bọc và cột căng. Thì cái áp lực của nước nó sẽ làm cho muối trong sáu báu nó ra nhanh hơn, và cải sáu báu nó sẽ mau bớt mặn hơn. Rồi giờ mình bỏ vô hùm đá. Dạ. Cái này thùng đá gắt ha. Cái nồi này là cái nồi Hầm chiều ăn. xương nè, với lại một ít mấy cái đầu cánh giò. Mấy cô hầm để mà chiều mình đãi ăn trước. Nhìn thấy chứ hầm ra nước ngọt lắm. Là cái lá hình vuông ha. Xong xếp xéo vô nè. Xong rồi xếp lại. Lật lại xong rồi xếp cái nữa. Xong mình bung nó ra. Mình bỏ vô đây nè, mình bóp cái này lại. Dạ. Đó, thấy chưa? Dạ. Cái này là nó hơi cao nè. Bự cái lá bự nó lá bự là nó vừa bự. Lá bự là dừa ha. Lá bự là dừa. Dạ. Thì nó bự. Ê đừng. Dằn vậy đó hả? Dằn cho nó chết. Gói nhưng mà khi của mình là gói hả? Trời ơi thì gói chứ cái này làm kiểu nông mươi mình Dằn cho nó vô nếp về mai mình gói cho. nó đẹp. Ủa lát tối mình gói rồi. Chiều chiều mình gói rồi. Đó. Cái món hàng mình vịt đồ mình chút mình chặt ra. Chút nữa chặt ốp sạch lên. Quay mặt kia luôn. Đó. Rồi. Cái bánh này nè. Đẹp Bảy ơi. Đẹp không? Dạ. Đó Là nó bốn mặt luôn. Quay bốn mặt luôn. nè. Dạ. Và sau khi dằn một thời gian thì cái vỏ bánh bốn mặt nó sẽ vô khuôn. Thì mấy cô sẽ bắt đầu bỏ cái phần bánh ít đã chín vô phía trong của cái phần vỏ bánh này. Bánh đã chín rồi nè. Mình lấy cái ruột nha ha. Mình lấy cái ruột, mình phải gói lại cái vỏ sống. Dạ. Đó, bẻ qua. Cái vỏ hồi nãy mà mình chuẩn bị mình dằn hớt đó đúng không? Rồi giờ nó thành. Rồi Thím Bảy xoay thử bốn mặt coi. Bốn mặt nó đều ro thấy không? Rồi mình chất lên trên cái dĩa. Ăn luôn. Thấy không? Tiếp viên á. Có cái bà gem, bà tổ tiên đi. Dạ. Sau nữa thì mình ăn. Và phía bên ngoài mấy đứa nhỏ đem tới một loại nguyên liệu mới để làm vỏ bánh. Chính là cái đọt cà bắp của cây dừa nước. Cà bắp đố mọi người là gì? Đó chính là phần lá non, còn nằm ở trong cái ngọn của cây dừa nước. Cái lá non của cây dừa nước mà cái phần mà non nó còn nằm ở trong cái búp luôn á. Ở đây bà con hay gọi là cây cà bắp. Thì tách ra sẽ được mấy cái lá này, mình sẽ phơi nắng cho nó héo héo mềm mềm. Nè. Ta chia làm hai người hơn nè. Do cái đọt dừa nước á mọi người, nó sẽ cứng hơn cái đọt của cây dừa trên bờ, cho nên là hồi nãy mình phơi nó chưa có tới nắng, không có kịp héo á, nên là nó còn hơi cứng. Thành ra mấy cô nói là mình sẽ hơ lửa sơ sơ lại để cho nó mềm lại, mình dễ cuốn thành cái bánh dừa hơn. Thím Chính sẽ bắt đầu uốn cái bánh dừa. Đó, mình sẽ gấp cái phần đáy của cái bánh. Cái này phải gấp 2 lớp cho nó kỹ rồi mình bắt đầu mình quấn lên. Thôi nó vuột. Dạ.
Mình cứ nương theo cái gân lá, mình cứ cặp cái lá vô đúng cái mép gân của cái lá dừa là được. Xong hết lá thì mình lấy cái tăm ghim lại là xong. Bình thường á thì ở quê khoai Bến Tre thì cũng có bánh dừa kiểu vậy, nhưng mà thường bà con sẽ lấy cái lá dừa non của cây dừa trên bờ nên cái lá nó sẽ nhỏ hơn, thì cái bánh dừa nó sẽ nhỏ hơn. Dạ, với là dễ gói hơn nữa ha thím Chính. Dạ. Dạ, ở đây thì bà con nhiều dừa nước hơn nên thành ra là lấy cái lá dừa nước non để gói. Lá dừa nước non nó bự hơn, nó lớn hơn, nó cứng hơn, nên là nó cũng sẽ khó để mà tạo hình hơn, và cái bánh nó cũng bự hơn. Thành ra là cái bánh dừa ở đây nó lớn hơn so với bánh dừa mọi người hay nhìn thấy. Nếp này là mình ngâm xong rồi mình trộn với lại đậu trắng. Gói bánh dừa thì đỡ cực cái phần cột, nhưng mà cái phần mà vô nhân á nó lại cực hơn cái bánh tét. Mình phải canh sao cho trái chuối nó đứng thẳng, sau rồi mình đổ nếp xung quanh. Khi mà nếp nó bắt đầu đầy thì lại gõ nhẹ cho nếp nó dẻ xuống. Đường rồi. Để giờ mình phải làm nước mắm. Rồi giờ đặng mình trộn gỏi gà. Dạ. Đó. Đường với nước rồi hả? Đường với giấm. À, đường với giấm. Mắm vô Dạ. nó thơm. Thơm mùi nước mắm nó đậm đặc, chút xíu sắc ớt vô. Dạ. Rồi bỏ rau vô. Dạ. Chắc hết rồi. Mình không có dao bào mình sắc đỡ vậy đi. Cái da bào hư rồi. Dao bào hồi nãy 7 làm gãy rồi. 7 nữa hả 7? Tôm nó con. Bào không có ăn vậy cho gãy hết một cái mới. Nhìn đâu gỏi cũng hấp dẫn ha. Rồi trái gà đi rồi ba. À, cái gà của mình hồi nãy ướp nước mắm, mình hấp xong rồi. Nguội chưa ba để nóng nha. Gà sau khi mà hấp với nước mắm, xíu tiêu và tỏi á, mùi thơm lừng luôn mọi người. Xong rồi chế hai sẽ xé nhỏ ra để hồi mình bỏ lên trên gỏi. Hai con gà này thì không phải là gà mua ngoài chợ nha mọi người, mà là gà mua ở nhà thím Hai. Hồi nãy Khoai có nói á, bình thường ở chợ xa lắm, cho nên bà con cô bác ở đây cái gì mà mua được của lối xóm á, thì sẽ ưu tiên mua. Nè, cải là tiêu đó. Rồi tiêu rất là cấp. Tiêu đó. Đây. Thử đi, để thử. Phải ra. Đó. Không ra cái gì. Rồi bỏ ra anh hai chống nè, bỏ đây Con nó luôn đi ra bãi luôn. dọn anh ơi, tiếp anh em. Đưa mai mốt. Rồi sắc con dọc trống. Bây giờ thì cỡ 4 mấy 5 giờ chiều mọi người, và chúng ta vừa mới hoàn thành xong bước sơ chế nguyên liệu và gói bánh, cũng như là đang hấp bánh bên kia. Và ngày mai mới là cái ngày đãi tiệc chính, cho nên là hôm nay mình cũng sẽ có một cái bữa ăn nho nhỏ để mà đãi mấy cô chú mà phụ nấu từ sáng tới giờ. Rồi tập trung cho đông đông ăn vui bà con ơi. Đông con luôn nha. Ngon quá bà con ơi. Thịt gà ngon thiệt. Dạ chấm nước mắm ngon quá. Nước mắm này ngon. Nào nó mặn mà nó ngọt, cái hậu nó hơi ngọt. Dạ. Tính ra trên gừng này cũng ngon luôn. Mà nó cái hậu nó ngọt, nó mặn mà cái hậu nó ngọt. Đây bánh bèo đây. Chấm nữa. Để đây tôi lấy dĩa rồi hớt ra. Bánh tôm ha. Dạ. Thay đổi mới được giá mà. Rồi anh lấy bịch cái ném nó mặn để bên đây rồi. Tôm á, chết rồi. Cái bánh cống đó. Tôi biết rồi, cái này là cái bánh cống của tôi nè. Đó, bánh cống bảy hớt ra trong tay đó. Tém cái lưỡi rồi. Tối lại ca. À dạ. Và cái buổi cơm chiều của chúng ta kéo dài cho tới tối, và mấy cô chú cùng nhau ngồi lại vui thiệt vui, hát với nhau nữa. Clip còn dài lắm nha mọi người, mình mới đi được nửa chặng đường của cái đám ngày hôm nay thôi. Bà con cô bác coi chung với Khoai tiếp nha. Và bên cạnh những món ăn nãy giờ thì thím Bảy có nướng thêm một chút thịt heo nướng mọi thôi, xong rồi cắt mỏng mỏng ra,
chấm với nước mắm trong với ớt. Nhiều đại vậy. Mắm này kẹo ha. Kẹo ha. Dạ. Thêm miếng ớt nữa. Để có cắt ớt cho mới ngon. Vô tay. Và hôm nay là ngày thứ hai và Khoai đang ở nhà của chú Thím Sáu và chúng ta sẽ tiếp tục cái bữa tiệc của mình. Hôm nay thì mọi người đã đi chợ từ sáng sớm và Khoai đang đứng ở ngay chỗ cái bờ sông. Chút nữa mọi người sẽ đi chợ về. Thím 2 thì đi chợ từ lúc 5:30 sáng rồi, còn thím 7 thì đang xào thịt vịt. Dạ, thịt không ha. Hầu hết những nguyên liệu đã được mấy cô, mấy chú ướp từ ngày hôm qua. Hôm nay mình sẽ nấu chín nên là đơn giản hơn hôm qua nhiều. Nước cốt dảo ha. Nước cốt dảo này. Dạ. Giờ mình đổ nước cốt dừa dảo vô. Ồ, cái mùi cà ri thơm quá. Mọi người sẽ nhìn thấy phía bên đây á có nước ngập lên trên sân luôn. Tại vì ở đây nước nó cao á, nên là thường tới những cái tháng mà nước nổi vậy thì mọi người sẽ thấy là nước ở ngoài sông tràn vô trong sân luôn. Nó ngập. Ở phía bên kia nước nó cũng đang mấp mé ngoài bờ đê ở ngoài đó rồi. Nên là đó là lý do mọi người sẽ nhìn thấy ở đây á, bà con cô bác xây nhà sàn nhiều lắm. Và nước nó đang ngập ở dưới sàn này nè. Là tại vì tới mùa nước thì nước nó lên, nhiều khi nó lên cao mấp mé cái sàn nhà luôn. Nên là xây vậy cho nó khô ráo. Mà nước đó là nước mặn nha, chứ không phải là nước ngọt. Qua ngủ được không Thiên Chính? Không, đâu có nhậu vụ đâu. Bữa nãy Chính đi đâu vậy? Đi trả tiền heo. Qua ngủ ngon không? Đâu? Xếp nho hả? Sang quá ha. Đủ mẹ con rồi. Trời ơi, mới ngồi đây nghe ai chửi hệ ta. Đem vô đây. Trời ơi, nó hụt đông sát giờ mau gì má vợ. Chết ơi. Miền quá nó thấy ta bỏ vô trong cái gỏi mà. Mình thấy thịt thịt các nhỏ nhỏ vậy dồn ổ bánh mì ăn cũng ngon. Lắc trộn mì nè, có mì gì dồn vô. Dạ. Nhà mình có đủ luôn, rau sống rồi dưa leo đủ luôn. Đã ngon quá. Thịt hẻ ha. Thịt hẻ mà. Bự chán không à? Bự chán mà. Coi cái tay Khoai nè. Ủa, hỏi chế thứ mấy? Thứ ba, chế thì bên chế thứ hai, bên chồng thì thứ ba. Dạ, kêu chế 3 ha. Kêu chế 2 đi. Dạ, chế 2. Tài đó kêu chế 2 mình. Dạ. Để con đoán coi Thím Chính đang làm cái gì nha. Làm một cái lá đúng không Thím Chính? Trời ơi, sao cái bông nhìn tưởng cái lá chứ. Thấy có gân gân nè. Chắc cái chặt rồi ha. Dạ. Hai cây dao giờ có cái chừng xài giờ ta mất cho hai cây dao nó đen nhỏ nữa. 3-4 cây dao một Bởi vì cái chừng mận giờ không xài hai cây dao nhỏ, hai cây dao cái vàng giờ còn cây à. Bởi vì mận rồi bỏ rồi giờ không. ai nãy giờ không lấy ra xài đám rồi mà tới qua đám rồi là gom dẹp hết không chừa cây nào. Cây cắn cây À, mình xếp thành cánh. Cái đó là từng cái cánh bông một. Tỉa hành hồi nó dễ rớt nước mắt lắm. Người ta không rớt, nói người ta rớt nè. Hồi bắt đền nha. mình đi nói. Không có. Thím Sáu nói là tiếng ve nè, tiếng ve đi chợ về nè. Để mình đứng canh thử coi. Đúng rồi. Quá đúng luôn. Đúng là ghe quen, nghe tiếng máy là biết liền. Dạ xin chào mấy cô. Đi chợ lúc mấy giờ vậy mấy thím? Đi lúc 5 giờ rưỡi. 5 giờ rưỡi.
Lúc nó còn đang ốm chồng đó mà bà đem bà điện. Sáng mưa lâm râm nữa. Lúc nào đi là chuẩn bị mưa đó. Dạ. Vậy thôi, người nào cũng vậy thôi. Giờ bắt đầu đông vui rồi, có thêm mấy thím mấy chị nữa. Ủa sao vậy? Giờ đi ra ngoài đó. Hay quá ha, có được lên trên đó luôn ha, trời ơi, cười. Cá lóc nước có đâu rồi. Đây cá lóc nước rồi có bánh tráng ở ngoài để nữa. Còn đâu có số chợ nữa đâu. Mọi người để ý không? Cái đám cái tiệc nó sẽ bắt đầu vui khi mà mấy cô, mấy dì, mấy chú tụ hợp lại đông đủ. Tại vì đông người thì mỗi người sẽ nói một tiếng và chúng ta sẽ có một cái âm thanh rất là nhộn nhịp. Cô là Hồng Thắm, cô làm vuông ở Ngọc Thiện, Chặt Dạ. Sáu. Cô là cái nghề nghiệp của cô là nuôi vịt nuôi gà. Dạ. Làm vuông. Dạ. Mà cô thích ca cổ, cô thích ca hát lắm. Dạ. Bây giờ là cô sẽ trình bày cho chị em ở đây nấu nướng cực khổ, Dạ. hai câu dụng cổ. Dạ. Ca trước đến sau nha. Dạ. Rồi. Ca gió lại khỏi cũng được, khỏi cũng được. Làm luôn. Sao ngay đây là dòng nước mắt là chảy tim em anh xin cần lão lệ cho nhau lần sau cuối. Cái này ta hiết cho mà. Rồi lát nữa đây anh sẽ dấn thân vào theo gió bụi, còn em trở lại biên cương chờ đợi gió thu về. Đó là lúc anh gửi hồn về chung thổ quan thăm sơn, trong khoảnh khắc u buồn mình phải xa nhau bằng duyên số, thì chỉ còn là mong mị giữa cành xuân. Vô tay, vô tay, vô tay. Quá hay. Đố mọi người chế hai với bạn Mộng Thùy đang làm món gì? Bạn Đinh Thụy, Mộng Thùy. Đây là một đặc sản của Cà Mau. Dù Cà Mau là nhiều nước mặn nhưng mà cái cây này lại sống ở nước ngọt. Bột bồn thì dắt sáng Bây giờ rồi vừa tươi. Dạ. Ngày tươi ăn mới ngon. Không được đậu phộng nhiều. Ngon ha. Dạ. Ăn tôm bự chà bá ha. Kể dễ ra vậy giờ không để tập bệnh sao? Bá chế bị chết. Trắng mình về nấu. Rồi. Nước mắm thơm rồi. Rồi. Lấy ổi mình sẽ trộn vô luôn đây. Bánh mì bị ngoài chợ làm gì chất lượng được như vậy? Đây có tôm, có thịt quá chừng. Dạ, cho con nữa hả? Được chưa? Ngon chưa? Giòn. Thơm thính. Thường thực luôn á, mà cơm ngọt nữa. Mà này buổi chưa có rau, chút nữa có rau mình thử sau cũng nữa. Dạ. Ngon. Mà con tôm bự nó ăn nó ngọt mà sừng sực nó. Và món bì này vẫn còn thiếu một nguyên liệu rất quan trọng, đó chính là rau thơm và rau xà lách. Nhìn rổ rau xanh mướt đã thiệt á. Dạ. Sáu phải rửa cho xinh ít ra thôi nữa sao? Rau xà lách đi rồi tôi hút con thơm đi. Rồi giờ đem ổ bánh mì ra dồn là đúng bánh mì bì. Phải có được con tôm đất là vừa ha. Không sao, tên thẻ bự nhưng mà nhìn cũng hấp dẫn. Dạ. Nhìn nó đẹp. Có mì em làm thử ổ mì ăn thử là vừa ăn không? Thôi luôn kìa, nhóc rồi đem làm ngưỡng ẩu đi. 4 giờ đi xuống rồi. Nếu ký được. Đường. Rồi nhiêu được chưa chưa? Cắm thanh lắm rồi chưa? Ừ. Rồi bỏ mỡ hành vô nữa, thơm Vô. phức. Bánh mì chắc đóng đây nè, chuẩn bị vô. 15.000 ổ. 15.000 ổ chị em ơi mại vô. Ủa bán bánh mì thiệt. 15.000 ổ này ai có tiền thì vô. Mại vô. Chào miếng nước mắm hà mà người ra là sẽ chào miếng nước mắm rồi chua chua mới ngon. Tương.
Chị Bảy ơi. Hai nước mắm chua ngọt đi. Được. Dạ. Cải đủ không? Là cũng phải để lên đi đặng cho lúc mà cái nào cũng phải có ăn miếng hết để thôi cái hết cái đó cái trong cái này xong nó Vậy là cao chưa? Mà hàng chi họ ngon ngủ nhảy mũi quá trời rồi. Tại qua bị la phải. Nữa rồi tới nữa là đi ăn đi. Dặn mua màu nước mắm vô lợn này nước mắm bằng gì nó ngon ha. đang lặt có phải ha. Đổi với lợn. Dạ. Đợi với ớt bầm theo kiểu miền Tây phải miễn nha. Rồi để cho nó nổi lên trên mặt là thành công. Dạ. Nước mắm bạc rồi bỏ vô đây nè. Chín thấy nó kẹo kẹo gì ngon. Kẹo Cái gì đã? mắm này nhìn thấy ngon ha. Dạ. Mắm này Mắm ngon. này làm vô cái nhìn cái mà Người cổ cao. Giờ mình đổ vô keo để dành hồi nữa có khách múc ra mình đãi. Đẩy khách. Trộn luôn hả? Lát nữa khách cho tải trộn luôn hả? Trộn vô cái gói mà đâu có ăn không thưởng thức nữa là thôi còn gì. Ăn cũng phải biết thử đúng không? Dở chứ. rau thơm ngò vô. Tôi ăn ổ mì coi thử ngon dở tôi khen cho bà. Hỏi khen chị ơi mình nấu mình ăn được rồi. Đúng mẹ tao ăn tao khen cho không chịu. Ngon khen. Ngon khen chê tao có quyền là dở tao có quyền Dở chê. nó có quyền Cái gì? chê, còn Cái gì khen mà thì nhớ nó nó có nhớ nào quyền ủng hộ nhớ nào ủng hộ. Ồ, nhét rau ngò vô y chang ngoài tiệm luôn. Nước mắm ngon mình phải chan cho nhiều chút. Bữa nay xui xuống chắc tôi sẽ kéo cái gô đưa tôi đẩy anh xui còn xui anh xuống chứ sao anh em có lóc. Tôi đem cái lóc tôi đẩy chị xui nó đó. Đẩy cô gạch xui xuống ruột qua tách ra cái mùng này anh xui. Được đó gần rồi đẩy rồi. Mua cua nha. Nói cho mình nước mua mà. Nó giỡn nhau. Chị chứ buồn quá ngồi nói chuyện. Dạ. Ngon rồi. Đậu ngon Bà nói thử rồi, nó mắm ngon. Mì ngon hả? Mì ngon. Cái nào ngon hết trơn. Hảo ngon chứ. Cái nào ngon hết. Mời mọi người bánh mì với khoai nha. Sáng giờ chưa ăn gì, ngồi mì cảm thấy ngon thiệt luôn á. Bì thì dai dai sực sực, rau thơm thì thơm, nước mắm chua chua ngọt nữa. Cái nói mì này ngon thiệt. Ăn sống luôn cũng ngon. Hỏi thằng cũng ăn cái măng sống nó cũng vừa. Thường á thì bì cuốn theo kiểu miền Tây á có hai cách làm. Một cách là mình có thể trộn bì riêng rồi mình để rau riêng, xong rồi mình cuốn chung với nhau trong một cái cuốn. Còn cái cách mà để nhanh gọn á là mình trộn rau xà lách, rau thơm chung vô trong cái bì luôn. Xong rồi mình cứ lấy bì đã trộn lẫn rau đó Nó rồi mua mình thêm cuốn. 5 cái bịch nữa đó. Đâu bịch 50 ngàn. Đâu vậy? Tôm vô cái nó chất lượng ha. Đâu vậy? Để cuốn hết cái này đi, không cuốn thì bỏ cái này sao? Cái kia để kia có gì Nó mình có về hai để- cọng rau ngò, hai đầu chó đẹp ha. Chán sạp thứ bên chị vui có nè. Giấc mơ về đa bà, đêm đêm nghe dê khóc nào nề, ai nâng trái đàn với nâng người tình trong ngào tường. Rồi, ai gọi điện Coi rồi? điện thoại kệ đi. Chỉ có mình em đâm về cái giữa trời đông gió lành. Ca mặt tới dạ. Ca hơi Khi tim em khô cằn sỏi lá bao nhiêu mơ còn lại bấy nhiêu sau. Một buổi xa nhau là một lần rơi nước mắt, chọn kiếp chia lìa vì sầu nhớ nào nguôi. Con cá lý ngư sầu tự biến lòi, con chim trên cành sầu cội biến bay. Đường trần hai ngã chia tay,
em về ôm mạnh tình suy trọn đời. Hay quá bảy ơi. Hẹn hò đành câu nói giữa đầu môi, hình bóng cũ chôn vùi theo kỷ niệm. Em ơi năm tháng qua mòn, còn sông còn núi mình còn gặp nhau. Uống gốc. Anh tôi có cái nào Không có rượu gì hết trơn. bây giờ mình dạ con đức đặng anh tôi uống này nó uống chết được. Dạ. Bên kia anh Tài anh đang chuẩn bị nướng trui mấy con cá lóc. Nhưng mà giới thiệu mọi người có một điều đặc biệt là ở dưới gầm cầu hang chúng ta có một con cá lóc vừa mới tẩu thoát. Nó nằm ở dưới này, không biết mọi người có thể nhìn thấy không? Đó, nó nằm ở dưới đó. Anh Tài lấy cây anh kiều ra. Xuống dưới gầm nhà. Hay quá. Xong thắp cạo dãy rồi đó. Rồi mày không đập đầu ra mày nướng nó quyên gác cũng giọng quýt luôn. Chết rồi. đỡ đau ạ. Đỡ đau ạ. Hai bát nước không? Thấy ở miền Tây mày giao trên miệng lưu. Để đàn bào anh chặn cho. Cá lóc nào giọng đập không? Dạ. Đây là giọng cá lóc kia đây nè. Xuống nước mặn là sao? Đó. Dạ. Đó. À, nước trong này nước ngọt ha. Nước ngọt. Đó giọng cá lóc kia. Nè nướng cái chạm ta cạo liền dưới đây nè nó ngon. Nướng tới đâu mình cạo tới đó ha. Đúng rồi. Nó cháy là mình cạo ra cho nó vàng con cá ha. Cái da này nó ngon cái da. Dạ. Đó. Vừa đẹp mắt mà vừa ngon đó nha. Dạ. Như vậy đó không ngon đâu, để ông tài nó làm cho mà. Cá lóc nướng á mọi người, khi mà thím Hai nướng tới đâu nó vừa cháy cái dãy là mình sẽ cạo dãy đi thì cái phần da ở trong nó lộ ra màu vàng nâu nâu, nó đẹp, nó hấp dẫn. Còn nếu mà nếu mình nướng cho nó tới chín luôn á thì nó sẽ bị khét, rồi lúc đó mình không có cạo nữa nó sẽ bị dính cái dãy cháy vô trong da thì mình uổng cái da mất tiêu. Giờ con này nhìn đẹp rồi ha. Dạ em cảm ơn thím Hai. Nó quay về đây ha. Nướng cá bằng sức kem trời. Trong nắng. Trong nắng. Đừng có nắng ăn, đừng có lửa ăn. Đừng có lửa ăn. Đó nghe quay nhớ đừng có lửa ăn. Dạ. Ở trong quê vậy đó, tại vì chị là nhờ chị đó. Đâu ai đốn nó đi ra cái gì. Quá trời đẹp rồi. Bữa nay thì mọi người sẽ đãi lẩu cù lao. Gọi là lẩu cù lao thì ra là Khoai cũng quay nhiều lần ở trên kênh Khoai Lang Thang rồi, là một cái lẩu nó có cái đảo chính giữa. Cái đảo đó ở miền Tây thì người ta kêu là cù lao. Nhưng mà cũng có một cái giả thiết gì là bà con cô bác cũng hay nói là nhiều khi cái cù lao ăn lẩu nó có trước, rồi người dân hồi xưa người ta nhìn thấy có cái đảo nổi chính giữa cái nồi lẩu thì người ta gọi những cái cồn, những cái đảo trên sông là cù lao. Vậy theo mọi người là cái cù lao ở trên sông có trước hay là cái cù lao để ăn lẩu có trước? Cù lao hồi xưa phải không? Dạ. Rồi bắt đầu đốt than nữa mình để lửa. Mình làm trước 2 mâm để đãi mấy cô đang nấu đám ở trong này trước. Xong rồi để trưa thì làm cái lẩu cù lao chính hiệu để mà đãi đám sau. Tại vì sợ mấy cô nấu đám cực đói nữa nên mình dọn mâm ra để mấy cô ăn trước. Rồi mình thêm tỏi phi nữa cho thơm.
vô cái nồi lẩu này hấp dẫn. Dạ. Thiếu cái này là nó không có thơm, không ngon ha. Và tất nhiên là cái lẩu cù lao mà mọi người đang nhìn thấy trong clip á là phiên bản lẩu cù lao đơn giản để mà đãi mấy cô chú đang phụ đám với lại mọi người ở nhà cùng nhau ăn trước. Còn chút nữa mình lên mâm á, mình đãi khách á là một phiên bản lẩu cù lao cầu kỳ hơn, nhiều nguyên liệu hơn và nhìn đẹp hơn. Nên sau khi mà nhắc cái nồi kia xuống thì mấy chị sẽ tiếp tục nấu một cái nồi sườn, thiệt là nhiều sườn. Rồi mình sẽ hầm cho nó ra nước ngọt. Rồi mình sẽ lấy cái nước ngọt này để làm cái nước lẩu. Và bên cạnh đó thì mấy cô mấy dì cũng sẽ lấy cái lá bắp cải đã được trụng sơ qua nước sôi. Rồi mình cuốn lại, trong đó là nhân thịt bằm, nấm tay mèo và cà rốt. Và còn có nhiều loại rau củ cũng như nhiều loại chả khác nữa. Quay ra đưa cái giá cho bá rồi nó chết luôn. Chỗ đâu nãy ai ở chung với ai hết bó bên mệt quá nhiều quá. Tôi là bỏ tới chứ sao là hai gian Có cái này 500 đó nha. Cái nướng cái này cũng ngon. Phải nấu không đó, con quay đi. Dạ. Nấu không đó. Con quay qua nay luôn rồi đó. Này năng bợp ha, phiên chính. Dạ. 10 chén luôn hả? Chén cũng được lấy đi nữa, lấy đi nữa mình ta chấm luôn, chấm mình lấy luôn. Nó cũng bự cho mấy. Thím hai cắt ớt tới đâu con rớt cái mắt tới đó. Hả? Rồi sắp sẵn thì vậy là sắp 2 hàng thôi chị nha. Chúng ta sẽ có 10 chén nước mắm. Mình sẽ xài nước mắm trong. Để rồi bên này sao Dạ. ngồi tính này cho ngày đang. Nãy tính lấy cái chén này mà thấy chén này nhỏ chén quá. này bông quá nữa. Nhỏ quá nên chấm không đã nên xài cái chén Đúng lớn rồi, luôn. phải ăn cái chén cho nó bự đi, Dạ. chấm cho nó đậm đặc đi. Nhiều không? Không nhiều, nhiều đó Vậy là vừa ha. lắm đó, vừa lắm nè, chết từ từ. Vui ơi. Bữa mấy cái cơm đó mình Còn nghe mùi nước mắm với mùi ớt thơm. Đúng không? Thôi mình chấm cái giò heo. Nồng nặc luôn. Rồi cá nướng đây chị. Dạ, cá nướng với giò heo. Cá nướng gì đây hai không có bằng đâu, cái gì đâu, nặng cho một miếng tắc nữa là ăn là ngon lành. À là nặng xíu tắt vô trong nước mắm trong luôn. Nước mắm Dạ. trong luôn, một miếng thôi, không cần nêm gì hết. Dạ. Như cho nó ngã cái màu nước mắm lại. Dạ. Ở miền Tây mọi người chúng ta sẽ hay có hai loại nước mắm ở trên mâm cơm, đó là nước mắm chua ngọt và nước mắm trong. Thì hôm nay mình sẽ làm cả hai. Nước mắm chua ngọt thì hồi sáng làm để sẵn hũ rồi. ca nước ngọt đó. Đặc không? Đậm đặc Cô đúng không? lấy Sánh ha. Dạ. Mà nước mắm bỏ vô cái chén này nhìn đẹp á. Đẹp rồi. Dạ. Vậy là mình bưng Rồi lên bắt đưa mặt. thức bàn đi. Đây. Dọn đi rồi. Không có đổ đâu, mình sợ. Bằng tay là gì á. Được chưa? Con này nhìn chuẩn nè. Dạ. Ngồi đây mấy bà. Dẻ cá cho ăn chấm nước mắm rồi coi nước mắm ngon dạ. Dạ. Đây là thứ hai làm khác cho mọi người cái vẽ xong rồi thứ hai á là để qua bên thứ hai dưới mỡ hành vô. Dạ. Có mỡ hành cho thơm hả thím hai? Mà cái thịt nó béo nữa. Dạ. Cho cô bác ăn cho ngon hơn miệng. Dạ. Rồi chấm, phải chấm nước mắm mặn nha, mới ngon nha. Ở trong bếp thì mấy dì mấy chị gần như đã làm xong nấu xong hết mấy món ăn ngày hôm nay rồi. Lẩu cù lao thì cũng đã cắt tỉa bông xong, mình bỏ sườn heo vô, mình bỏ mấy cái cuốn bắp cải vô, bỏ chả vô, rồi bỏ bông cải. Thường thì nồi lẩu cù lao nó sẽ nổi bật bởi những cái bông trang trí của mình. Rồi mình bỏ lên trên tỏi phi, sau cùng là một xíu mấy cọng ngò chó thơm nữa là xong. Khi mà cái dàn loa ở phía trước nhà bắt đầu lên nhạc, có nghĩa là tiệc của chúng ta nhập tiệc rồi mọi người. Và khách mời hôm nay tới ăn tiệc cũng rất đặc biệt, tại vì không có đi xe máy bình thường mà là đi vỏ lãi, đi ghe, đi xuồng, đậu ở trước bến đằng trước nhà. Tự nhiên là Khoai nhớ quê Khoai hồi 10 mấy 20 năm về trước, đi ghe về thì cực thiệt nhưng mà đông người đi chung cũng vui. Ngon, nước mắm nó ngon. Mày đi ăn nóng. Trời ơi, ăn cái không? Số 1 mày ăn mà tao biết mà tao số 1. Nước mắm ngon phải không? Đây, hai chú chó mình luôn. Dạ dạ. Người ta đâu có ép đâu, ta hỏi gì người ta nó đồng ý. Phải hỏi đồng ý. Dạ con mời chú Sáu. Dạ cảm ơn chú Sáu nhiều. Kêu anh vô nhậu chứ em kêu anh ăn đâu mà chưa đó. Dạ. Lang thang nè. Dạ.
Mặn nào? Dạ, mắm nào? Chống quá. À, đã. Dạ. Ngon không chứ sao? Ngon. Dạ. Dạ cày quất luôn cho ngon. Dạ. Dạ rồi, quất luôn. Quất luôn. 1, 2, 3. Vô. Người để bánh đi. Ba cái. Để cho nước mắm vô. Đây. Đây là 2 cái bánh ớt với bánh dừa. Bánh nó vừa thì 2 tay bánh đi, bên đây ta gồm nước mắm. Mấy cô, mấy dì, mấy chị đang cùng nhau xếp nước mắm, xếp bánh để mà gửi cho bà con cô bác ăn tiệc đem về nhà, để cả nhà cũng được ăn tiệc chung luôn. Này là văn hóa đám tiệc ở miền Tây hồi đó tới giờ rồi. Mà thầy dìa là phải cho hay nha, dìa phải cho tôi giả rồi mới được đó. Không có là bắt thần đó, tôi nói tôi gì đó. Ủa thiếu nào về vậy? Chưa hả? Dạ. Cái kênh của con được 10.000 kênh phải không? 10.000 view hả? 10.000 lượt xem hả? Được người xem đó. Dạ con cảm ơn Út. Ủa về sớm vậy? Tao còn ở đây cha. Không, cái anh chị kia kìa. Chú thêm Giang về chứ hả? Về sớm đi vô. Dạ. Dạ. Mà chú về hả? Dạ đi có Giang luôn á. Dạ. Và ăn đám tiệc ở miền Tây thì không thể nào thiếu mấy cái màn đi mời bà con cô bác về được. Khoai là tủ lượng của Khoai dở lắm, cho nên là Khoai chỉ uống ít mỗi bàn mời mấy cô chú một ly thôi. Nhưng mà mấy cô chú nhiệt tình quá, mời uống rồi mời ăn, mà không chỉ một người trong bàn thôi nha. Rồi người thì mời trái cây này nọ nữa, cho nên đi một vòng 7-8 mâm là mình cũng no luôn rồi. Đây hai chế súp kem nướng cá, nhậu riêng một mình ngoài này. Karaoke giúp đồng hành cho ta nhậu ở là nhậu luôn. Là nước không ớt để dành cho. Rồi, nướng mọi luôn ha. Rồi. Đúng rồi. Dạ, quá ngon luôn chế ơi. Karaoke giúp đồng hành một tình hát với một người. Rồi, vô luôn. Vô. Dạ, mồi. Dạ có rồi. Bên kia có rồi. Đây để cho mấy chú á. Cảm ơn bà con cô bác mình đã coi tới đây. Năm mới Khoai xin chúc cả nhà mình nhiều sức khỏe nha. Và mong là năm sau mình sẽ có nhiều clip, nhiều chuyến đi thật là thú vị hơn nữa. Và Khoai sẽ có thêm nhiều kỷ niệm để mà chia sẻ với bà con cô bác mình. Hẹn gặp lại mọi người ở năm sau nha. Và nhớ bấm đăng ký, bấm bình luận cho kênh Khoai Lang Thang nếu mọi người thích clip này nha. Hoặc là nếu không thích thì cũng bình luận ở dưới, Khoai sẽ đọc nha.